tim luôn hả? Ghê hả? Thả hai tim luôn. Ghê nha. Tôi nói rồi ha, hai cái đồng tiền sao hút luôn. Tôi kêu cho tôi mượn giống rồi đó. Sao có cho hôn đó thấy chưa? Cưng cưng. Mấy lạng? Ba lạng. Mượn giống mới có đồng tiền được. Út đi bánh mì rồi con.